với giá hơn 2 đồng quý anh chị. Ở đây em có 3 sản phẩm đằng sau lưng em nè. Đó, 3 căn nhà đã hoàn thiện xong rồi quý anh chị, với giá hơn 2 đồng thôi. Mình đang phường Tân Triều. Nếu mà kết nối ra bên công ty Trang Sin, chợ Trang Sin khoảng 7 phút rồi quý anh chị. Cũng như là khu Lavender nè, rồi trung tâm thành phố Biên Hòa, trung tâm thành phố Đồng Nai quý anh chị. Chỉ khoảng 15 phút tôi kết nối không quý anh chị. Đường trước nhà mình là đường đường ông Binh. Bây giờ quý anh chị cùng theo em đi sâu đi sát vào căn nhà quý anh chị. Một nhà cũng giống như 3 căn nhà thôi, nhưng mà mặt tiền đều khác nhau quý anh chị. Với sản phẩm ngày hôm nay là ngang 4m3 và dài tới 24m quý anh chị. Rất to và rộng ha, gồm 3 phòng ngủ và 3 toilet luôn quý anh chị. Có cái 2 toilet nữa quý anh chị. Bây giờ cùng em đi vào sản phẩm nhé.